Kissinger nói gì về Việt Nam với Tổng thống Donald Trump? Người đàn ông này là Henry Kissinger, người đoạt giải Nobel Hòa bình vào năm 1973, cùng cố vấn Lê Đức Thọ của Việt Nam. Tuy nhiên, ông Lê Đức Thọ đã từ chối nhận nó cùng Kissinger. Sự kiện gây chấn động truyền thông quốc tế, còn Kissinger nhận về nhiều chỉ trích. Kissinger từng là nhà ngoại giao lão luyện của Hoa Kỳ, người gốc Do Thái và có tới 3 bằng tiến sĩ, thông thạo 7 thứ tiếng. Cách đây 8 năm, khi Donald Trump trở thành Tổng thống Mỹ, ông đã cho gọi Kissinger để hỏi ý kiến ông này về vấn đề ngoại giao với Việt Nam. Ông Trump chưa tiếp nhà khoa học nào quá 30 phút, nhưng lại dành cho Kissinger 60 phút. Đáp lại, Kissinger nói rằng ông là giáo sư của Đại học Harvard. Những giáo sư của trường này chưa bao giờ nói về một vấn đề nào quá 60 phút. Và trong video này, 60 phút của Kissinger sẽ được nói trong không quá 3 phút. Khi nhắc đến Việt Nam, Kissinger nói với Donald Trump: với người Mỹ nói riêng và với thế giới nói chung, dân tộc Việt Nam là một dân tộc đặc biệt. Việt Nam là một dân tộc nhỏ bé, nghèo nàn, nhưng lại có một lịch sử chiến đấu chống ngoại xâm mà bất kể một dân tộc nào trên thế giới cũng chưa từng phải trải qua. Kiên cường, bất khuất, thông minh, chịu đựng, cần cù, gan dạ, anh dũng, nhân đạo và thân thiện là tất cả những gì đều có ở dân tộc này. Vì vậy, nếu nước Mỹ hôm nay và mai sau cần một lời khuyên về quan điểm ngoại giao của Mỹ với Việt Nam thì nên suy nghĩ đến những điều đặc biệt quan trọng sau. Chúng ta không nên lôi kéo để gần gũi họ, bởi dân tộc này có tinh thần cảnh giác rất cao đối với những nước lớn. Họ sợ gần gũi rồi lôi kéo mua chuộc làm mất an ninh quốc gia họ. Ngay như Trung Quốc ở ngay bên cạnh, nhưng trong suốt cuộc chiến tranh với Mỹ, họ vẫn đề phòng mọi hành động của Trung Quốc. Vì vậy năm 1978 tại Campuchia và biên giới phía Bắc năm 1979, họ đã không bị động bất ngờ. Đặc biệt, càng không nên tạo mối ác cảm thù địch với họ, vì như chúng ta biết, có những thời điểm trong chiến tranh và hậu chiến tranh, cảm tưởng như dân tộc này đã bị cô lập, bỏ rơi, nhưng ý chí và nghị lực của họ không bao giờ cạn. Nếu những dân tộc khác mà bị gần 1.000 năm đô hộ Bắc thuộc như dân tộc Việt Nam, chắc đã bị xóa tên trên bản đồ từ lâu. Nhưng với họ, vẫn giữ được bản sắc văn hóa dân tộc và không bao giờ quên nhiệm vụ giành lại độc lập cho dân tộc. Vì vậy, coi họ là kẻ thù, nhiều khi lại không có lợi cho nước Mỹ. Với dân tộc này, chúng ta nên tôn trọng quyền tự quyết của họ, tạo niềm tin và sự tôn trọng với họ, bởi họ là một thế lực rất đáng gờm trong những quốc gia Đông Nam Á và châu Á trong tương lai rất gần. Với vị thế và đường lối ngoại giao đặc thù như quốc gia này, họ không liên kết, liên minh, tạo phe phái, gây bất lợi cho chúng ta. Họ là lá cờ đầu trong việc xóa bỏ chế độ thuộc địa trên thế giới. Vì vậy, đối với nhiều quốc gia, Việt Nam vẫn là hình mẫu giải phóng và độc lập dân tộc. Họ có tiếng nói và niềm tin nhất định trên hầu hết các quốc gia thân thiện hay không thân thiện với chúng ta. Các quốc gia hợp tác và quan hệ với họ cảm thấy yên tâm hơn nhiều khi quan hệ với chính chúng ta. Chính vì thế, với Việt Nam, chúng ta nên có một cách quan hệ đặc thù với họ, không gần gũi lôi kéo, không gây sức ép cô lập ác cảm với họ, và hãy quan hệ với họ bình đẳng, khách quan và tôn trọng. Làm được như thế, chắc chắn nước Mỹ sẽ có được rất nhiều lợi thế trong khu vực châu Á nói riêng và thế giới nói chung. Bởi đây là một quốc gia đặc biệt, một dân tộc đặc biệt. Vì vậy, nước Mỹ cũng nên có một mối quan hệ đặc biệt với họ. Và rõ ràng, những tham vấn của Kissinger rất có giá trị với ông Trump. Bằng chứng là trước khi trở thành Tổng thống thứ 47 của nước Mỹ, cuối tháng 9 năm 2024, tập đoàn nhà ông Trump đã ký kết hợp tác với công ty của đại gia Đặng Thành Tâm để xây dựng dự án sân golf và khách sạn tại Hưng Yên, với tổng giá trị lên tới 1,5 tỷ đô la Mỹ. Điều này cho thấy sự coi trọng của Mỹ dưới thời ông Trump với Việt Nam như thế nào. Bởi khi làm tổng thống, tập đoàn nhà ông Trump sẽ không có những dự án đầu tư tại các nước có xung đột về lợi ích với Mỹ. Thực tế, mối quan hệ tại Việt Nam và Mỹ là quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.